Xin chào tất cả các bạn đến với kênh du lịch của Thỏ Trắng. Nhắc đến Nhật Bản, xứ sở hoa anh đào vẫn luôn là nơi thu hút rất nhiều khách du lịch trên thế giới. Đến Nhật Bản, bạn có thể ghé thăm những thành phố hiện đại, sầm uất như Tokyo, Yokohama hay tham quan những vùng đất đậm nét truyền thống cổ kính như Kyoto, Nagoya, hoặc đắm mình giữa cảnh sắc thiên nhiên tươi đẹp của núi Phũ Sĩ và ngâm mình thư thái ở các suối nước nóng ở Nobushima. Bên cạnh đó, bạn còn được thưởng thức những món ăn độc đáo của đất nước này và tham gia các lễ hội văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc. Hôm nay chúng mình sẽ cùng bạn khám phá du lịch qua tầm mắt đến 11 địa điểm du lịch hàng đầu tại Nhật Bản. Nhất định bạn nên ghé thăm thử những nơi này nhé. Đầu tiên phải kể đến núi Phú Sĩ Nhật Bản. Quanh năm tuyết phủ trắng xóa là một trong những biểu tượng bất biến của đất nước mặt trời mọc. Đến núi Phú Sĩ để tận mắt chứng kiến hương vị và sự lung linh của tuyết trắng. Bạn có thể đến núi Phú Sĩ bất cứ khoảng thời gian nào trong năm. Tại núi Phú Sĩ, bạn có thể trượt tuyết, làm người tuyết, đi dạo trên những con đường đầy tuyết rơi và tha hồ chụp choẹt những bức ảnh nổi tiếng. Trên núi Phú Sĩ có rất nhiều khu vui chơi trượt tuyết nổi tiếng, các resort sang trọng và cả những ngôi nhà kiểu truyền thống của Nhật Bản đang đón chờ bạn đến nghỉ dưỡng. Tiện lợi nhất là bạn có thể đặt một tour tham quan núi Phú Sĩ, sẽ có các xe chở khách đến trạm thứ 5 ở độ cao 2.300m và trải nghiệm các hoạt động lý thú đậm chất xứ sở Phù Tang. Đối với người Nhật Bản, ngọn núi Phú Sĩ này luôn linh thiêng, sẽ chở che và bảo vệ sự bình an và phồn thịnh cho người dân. Chính vì thế, đối với người Nhật Bản nói riêng và du khách trên thế giới nói chung thì được ngắm núi Phú Sĩ quả thực là một điều vô cùng may mắn. Địa điểm số 2, tháp Tokyo. Hàng năm tháp Tokyo Tower thu hút hàng ngàn lượt khách du lịch đến tham quan và chiêm ngưỡng. Bạn biết không, đây là một trong số ít những vị trí đắc địa bậc nhất, cho phép bạn phóng tầm mắt ra toàn cảnh Tokyo đẹp lộng lẫy khi thành phố lên đèn. Cảm giác choáng ngợp, bất ngờ trước một bức tranh đầy màu sắc của những ánh đèn nhấp nháy, phản ánh sự phồn hoa hiện đại. Với độ cao 333m, tháp Eiffel với độ cao 333m, cao hơn tháp Eiffel 13m. Tháp Tokyo được lấy cảm hứng từ chính tháp Eiffel với nối kiến trúc tự chống bằng thép cao nhất thế giới. Nơi đây cho phép bạn tham quan từ 9 giờ sáng đến 8 giờ tối. Nếu bạn đến Nhật Bản, các bạn đừng bỏ qua địa điểm này nhé. Tháp Tokyo Tower được xem là biểu tượng tái sinh của Nhật Bản sau chiến tranh, nên đây cũng là một địa điểm mà bạn nên đến để cùng người dân địa phương cảm nhận được sự tự hào lịch sử dân tộc cũng như sự phát triển bền vững của thành phố này. Vị trí thứ 3 thuộc về đền Kinkakuji ở Kyoto. Nổi tiếng tại cố đô Kyoto này được ôm trọn bởi thiên nhiên xanh thẳm, mát rượi. Đền Kinkakuji ở Kyoto là một công trình kiến trúc nổi tiếng vô cùng. Ngôi đền màu vàng này có 3 tầng, mang phong cách kiến trúc văn hóa khác nhau, gồm Shinden, Bukane và Trung Hoa. Phía trước có một hồ nước điều hòa khí hậu xung quanh trong lành, thanh mát. Vào mùa đông, khi những bông tuyết nhẹ rơi, cảnh sắc xung quanh tựa như một bức tranh thu hút mọi ánh nhìn. Đền Kinkakuji là một không gian thanh tịnh, trầm mặc, tao nhã sẽ hiện ra trước mắt bạn. Địa điểm thứ 4 đó là khu tưởng niệm hòa bình Hiroshima. Với cái tên vòng nguyên tử, khu tưởng niệm hòa bình Hiroshima như một minh chứng cho những trận bom nguyên tử mà Mỹ đã ném xuống vào những năm 1945. Hầu như các tour du lịch, các hướng dẫn viên đều đưa khách đến nơi này để tìm hiểu về những tháng năm lịch sử của nước Nhật, nỗi đau và cả cách họ đã vực dậy một dân tộc sau nửa đạn. Đến địa điểm du lịch Nhật Bản này, bạn sẽ trải nghiệm một chút buồn, một chút xót thương, nhưng sẽ ra về bằng một tâm thế khâm phục, tự hào về sự quật cường của đất nước Nhật Bản. Khu tưởng niệm hòa bình Hiroshima được người dân trên toàn thế giới xem là biểu tượng hòa bình, kêu gọi các nước hãy loại bỏ vũ khí hạt nhân, chiến tranh và hãy yêu chuộng hòa bình. Địa điểm số 5 đó là quần thể kiến trúc Phật giáo Horyuji, còn gọi là Pháp Long Tự, là một trong những công trình kiến trúc bằng gỗ cổ nhất trên thế giới. Các tín đồ Phật giáo mong muốn được đến đây chiêm ngưỡng và cảm nhận không khí linh thiêng tại đây. Một số điểm nhấn về kiến trúc sau đây sẽ không làm bạn thất vọng, như tòa kim đường, ngũ trùng tháp, trung môn và các dãy hành lang. Điểm nhấn của chùa là bức tượng Quan Thế Âm Bồ Tát 11 mặt tuyệt đẹp cùng hơn 100 hiện vật có giá trị nghệ thuật đặc sắc. Mặc dù được xây dựng cách đây hơn 13 thế kỷ, trải qua nhiều trận động đất kinh hoàng, chùa vẫn giữ nguyên được giá trị nghệ thuật đó, luôn là điểm tựa
tâm linh vững chắc cho các tín đồ Phật giáo. Địa điểm thứ 6 đó là lâu đài Himeji. Lâu đài cổ Himeji là một trong những địa điểm du lịch Nhật Bản vô cùng thú vị mà bạn nhất định ghé thăm nếu có điều kiện đến đây nhé. Lâu đài được làm từ 36 tấn gỗ và phủ thạch cao trắng muốt như những cánh hạc tung cánh bay trên bầu trời rộng lớn. Trải qua những trận chiến khốc liệt, bom đạn bởi Thế chiến thứ hai và những trận động đất, Kobe, kỳ lạ thay, lâu đài vẫn sừng sững và giữ trọn được các giá trị kiến trúc, nghệ thuật, văn hóa. Nơi này được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Vào năm 1993, di tích lịch sử đặc biệt của Nhật Bản, nhiều bộ phận khác nhau của thành phố đã được công nhận là quốc bảo hoặc là di sản văn hóa quan trọng của quốc gia. Địa điểm số 7 đó là làng lịch sử Shizakawago và Wakayama. Nằm ở chân núi Hakusan, tỉnh Gifu miền Trung, được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1995. Khung cảnh đồng quê rất là yên bình, thơ mộng, giản dị sẽ là món quà mà du khách Nhật Bản tặng cho du khách quốc tế khi lạc chân vào ngôi làng này. Bạn sẽ có cảm giác như lạc vào thế giới cổ tích ngọt ngào. Với hơn 100 ngôi nhà cổ được xây dựng cách đây hàng trăm năm theo phong cách kiến trúc Gosako Zukuji, có nghĩa là chắp tay cầu nguyện. Mái nhà được nập cỏ tranh và rơm rất dày để chống đỡ các lớp tuyết vào mùa đông. Mái nhà được ghép với nhau như hình ảnh chắp tay lại cầu nguyện. Đây cũng là một trong những địa điểm check-in không biên giới mà các tín đồ sống ảo hay đến đây. Trong khung cảnh lãng mạn và đáng yêu như thế này, bạn khó lòng có thể kiềm chế được. Địa điểm thứ 8 đó là Ikushima. Ngôi đền Ikushima là một trong những biểu tượng đẹp nhất có giá trị nghệ thuật tâm linh của người Nhật. Nổi tiếng với những cánh cổng torii màu đỏ ngập trong bốn bề là nước, phía xa xa là dãy núi Misen. Bức tranh này là một trong những thước cảnh đẹp nhất, đậm chất Nhật Bản. Đền Ikushima, hầu như ai đến đây đều có một bức ảnh đẹp và tấm hình đem về để làm kỷ niệm. Trong một khung cảnh nước non hữu tình như thế này, chắc chắn bạn sẽ không ngoại lệ. Địa điểm số 9 đó là cụm đền chùa Nikko. Với 103 tòa kiến trúc đặc sắc, lại thêm vị trí tọa lạc giữa bốn bể thiên nhiên đẹp nức nòng ở Nikko, thuộc tỉnh Tochigi. Nơi đây được xem là một địa điểm du lịch nổi tiếng và là tài sản quý giá của xứ sở hoa anh đào. Sơn thủy hữu tình, bốn mùa cây cỏ xanh tươi mà lại còn chuyển biến cảnh sắc theo từng mùa. Chắc chắn bạn sẽ bị hấp hồn khi đặt chân đến đây. Quần thể này có 2 đền và 1 chùa, đền Nikko Tosogu và đền Nikko Futasasan và chùa Shino. Điểm nhấn của đền Nikko Tosogu là bức tranh chạm khắc và chú khỉ bịt mắt, bịt miệng, bịt tai, có nghĩa là không nghe điều xấu, không nhìn điều xấu và không nói điều xấu. Trong khi đó, Nikko Futasan là ngôi đền thứ 2 tại Nikko, nơi thờ 3 ngọn núi linh thiêng nhất, gồm núi Nantai, Nioho và Tazo. Trong đền này trưng bày 2 thanh kiếm, ngay chánh điện được xem là quốc bảo của nước Nhật. Còn chùa Shinho nổi tiếng với 3 bức tượng rực rỡ điêu khắc từ thời kỳ Edo, gồm Phật Di Đà, Quan Thế Âm và Phật Bồ Đà. Địa điểm số 10 đó là Niseko và Hokkaido. Niseko là một khu nghỉ mát trượt tuyết nổi tiếng ở Nhật Bản, còn được công nhận là một khu nghỉ mát mùa đông tốt nhất trên thế giới, được biết đến với hàng tấn tuyết bồi nhẹ, vùng nước đẹp và có nhiều đường trượt tuyết rộng lớn dài vô tận. Đi thời điểm nào là tốt nhất? Bạn nên đến thăm nơi này vào tháng 1 và tháng 2 để có thể ngắm tuyết. Nhưng hãy lưu ý rằng khoảng thời gian này thì cực kỳ đông đấy nhé. Niseko trong các mùa khác thì cũng rất là đẹp. Bạn có thể đi bộ đường dài, đi bè, đu cầu và có thể chơi những trò chơi táo bạo khác. Ngoài ra bạn có thể đắm mình vào dòng suối nóng của các khu vực sau khi vượt qua các con dốc và khám phá khung cảnh trọn vẹn về đêm. Địa điểm số 11 đó là Minakami. Gunma, nơi đàn ông và phụ nữ có thể tắm cùng nhau ở suối nước nóng, là bước khởi đầu cho những điều kỳ diệu của Minakami. Hãy xoa dịu tâm hồn bạn trong thiên đường suối nước nóng của tỉnh Gunma và tham gia vào chuyến du lịch bởi các trò chơi mạo hiểm ngoài trời. Cơ hội vượt thác và đi bè là một trong những cơ hội mạo hiểm táo bạo hiện có. Nhảy xuống thác nước 20m để tận hưởng cảm giác số 1 đáng sợ. Bạn có dám thử không? Đi thời điểm nào là lý tưởng nhất? Nhiệt độ vừa phải trong tháng 5 sẽ tạo ra một bầu không khí thoải mái cho các hoạt động ngoài trời. Top những địa điểm hàng đầu khi đi du lịch tại Nhật Bản đến đây là kết thúc. Hy vọng cẩm nang du lịch tại Nhật Bản sẽ mang đến cho bạn những gợi ý hữu ích, thú vị. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi.
Đừng quên ấn đăng ký kênh và đón xem nhiều điều tuyệt vời khác dành cho bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. ありがとうございます。さようなら。